mọi người đi. Quan viên họ để trai chúng tôi lựa chọn cho mình những chỗ ngồi thật long trọng để chúng ta cùng nhau chung tay chúc mừng tới hạnh phúc trăm năm, cũng như chứng kiến chương trình đại lễ thành hôn tác ở tới hạnh phúc trăm năm của chú rể Hải Ánh sánh duyên cùng cô dâu Nguyễn Lan. Trân trọng được kính mời toàn thể quý vị quan khách.